Chiếc váy hở lưng của Triệu Lệ Dĩnh khiến Givenchy choáng váng. Hào quang của nữ hoàng thắp sáng cuộc sống về đêm của Thượng Hải. Trong khi ánh đèn neon của bến Thượng Hải chiếu sáng sông Hoàng Phố thì thảm đỏ của bữa tối Givenchy lại được bao quanh bởi ánh đèn sân khấu. Đêm ngày 19 tháng 7 năm 2025, Sơ Triệu mặc chiếc váy sa tanh đen bước ra khỏi ánh đèn sân khấu. Chiếc cổ chữ V lớn với thiết kế hở lưng xuyên thấu màn đêm, và những đường nét mềm mại trên lưng cô ngay lập tức thu hút toàn bộ ống kính máy ảnh. Búi tóc rẽ ngôi giữa của cô được tạo hình tỉ mỉ, khán giả không ngừng reo hò, đẹp quá, thanh lịch đến mức tỏa sáng, thậm chí có người còn giơ điện thoại lên chụp ảnh liên tục hơn 10 giây. Phòng phát sóng trực tiếp tràn ngập những bình luận như, chị ơi, chia sẻ với em. Đêm đó, sự xuất sắc của cô đã biến Thượng Hải thành một buổi trình diễn thời trang cá nhân. Bữa tối cao cấp ra mắt sản phẩm làm đẹp mới của Givenchy được tổ chức tại các tòa nhà lịch sử của Bansos ngay từ đầu. Chiếc đèn chùm pha lê treo dưới mái vòm chạm khắc khúc xạ ánh sáng như những viên kim cương vỡ, nhưng ngay khi chị Triệu đẩy cửa ra, mọi ánh sáng đều tự động tập trung vào chị. Chiếc váy đen hở lưng được may riêng này có dây đeo mỏng như dây đàn guitar và cổ chữ V sâu kéo dài đến tận eo sau, để lộ phần lưng săn chắc. Loại vải được chọn là lụa dày pha với những sợi bạc sẫm màu, khi ánh sáng chiếu qua, trông giống như một thiên hà đang dâng trào trong đêm tối. Khi cô ấy ký tên theo chiều ngang, xương bướm trên lưng cô ấy nhấp nhô theo chuyển động, và tiếng màn chập ở khu vực truyền thông ngay lập tức bùng nổ như một cơn mưa rào. Đội ngũ hậu trường sau đó tiết lộ, khi thử váy, phần eo được điều chỉnh 3 lần bằng kim sâu hạt, chỉ để tạo hiệu ứng điêu khắc khiến chiếc váy trông như một thể thống nhất với người mặc. Phần thảm đỏ ban đầu được lên kế hoạch kéo dài 15 phút, nhưng vì sự xuất hiện của chị Triệu nên thời lượng đã được kéo dài thêm gần một nửa. Cô ấy liên tục mỉm cười trong suốt quá trình, nhẹ nhàng nhấc gấu váy lên bằng ngón tay và gật đầu nhẹ về phía máy ảnh. Hành động này cô ấy đã lặp lại hơn 20 lần. Người dẫn chương trình liên tục hỏi cô về nguồn cảm hứng cho chiếc váy, nhưng cô chỉ mỉm cười và chỉ vào lưng mình, đây chính là thái độ của Givenchy. Câu này đã được một blogger thời trang cắt thành một video ngắn chỉ sau một đêm, với thẻ Hoa hồng đêm đen nở rộ ở Thượng Hải, và đã trở thành một trong 5 từ khóa tìm kiếm hot nhất trong vòng 2 giờ. Điều khiến cư dân mạng phát cuồng là bức ảnh chụp lưng cô khi cô bước vào hậu trường. Chiếc váy chữ V khoét sâu hở lưng trông giống như hai cánh đen, và đường rãnh hơi lõm dưới búi tóc của cô trở thành trung tâm thị giác. Tạp chí thời trang Vogue đã đăng một bình luận trên tài khoản chính thức của mình vào đêm đó, một cách diễn giải chuẩn mực về chiếc váy hở lưng, sự cân bằng giữa sự kín đáo và sự gợi cảm là vô song. Sau khi bước vào địa điểm chính của bữa tiệc, khí chất của chị Triệu chuyển sang hướng khác. Cô ngồi ở ghế khách danh dự, lưng luôn thẳng như cây tre, đôi bông tai tua rua bạc khẽ đung đưa khi cô nâng ly, và cô cầm ly champagne trên tay nhưng hầu như không uống. Nữ diễn viên Tiêu Á, người cũng có mặt tại sự kiện này, đã không giấu giếm lời chia sẻ trong một bài phỏng vấn, tôi hơi sợ mỗi khi nhìn vào mắt cô ấy. Đó được gọi là ánh mắt của một nữ hoàng. Giám đốc sáng tạo toàn cầu của Givenchy đã nhắc đến bà một cách cụ thể trong bài phát biểu của mình. Khi John Galliano thiết kế chiếc váy nhung đen hở lưng đầu tiên, ông đã chờ đợi khoảnh khắc như thế này, khí chất của một người có thể phù hợp với mọi bộ trang phục lộng lẫy. Video tại chỗ cho thấy một số giám đốc điều hành thương hiệu trong khán phòng thường xuyên quay đầu lại mỉm cười với cô, và tiếng trò chuyện giữa những bông hoa trên bàn rõ ràng đang hướng về phía chỗ ngồi của cô. Cảnh quay được yêu thích nhất đêm diễn là cảnh tương tác ở hậu trường. Người dẫn chương trình giơ micro lên và hỏi chị Triệu về tình hình gần đây của chị. Cô ấy bóp chặt đế micro và nói, tôi đang chuẩn bị cho sự đổi mới và đột phá trong công việc tiếp theo của mình. Khán giả đột nhiên trở nên im lặng đến nỗi họ có thể nghe thấy tiếng thở của nhau. Bà nói thêm, suy cho cùng, chúng ta không thể đánh mất ánh sáng của cảm hứng nghệ thuật. Câu nói này đã được giới truyền thông tại hiện trường ghi lại chính xác và ngay lập tức nhận được gần 1 triệu lượt tương tác trên Weibo. Một số cư dân mạng đã tìm lại ảnh chụp màn hình cô đóng vai người hầu cách đây 10 năm và so sánh, thời gian tạo nên nếp nhăn cho một số người, nhưng lại mang đến cho chị Triệu một viên đá mài. Một người hâm mộ lớn tuổi thậm chí còn nhớ lại lời bà nói trong một bộ phim tài liệu cách đây 5 năm. Lúc đó, bà nói, thời kỳ hoàng kim của nữ diễn viên là sau 40 tuổi. Có vẻ như cô ấy đang nói về chính mình. Chuyên gia làm đẹp đã chia sẻ trong một bài phân tích trực tiếp,
Bí quyết để mặc đẹp váy hở lưng không phải là phải gầy mà là hình dáng của xương bả vai và độ căng của các cơ lưng. Cô ấy giảm tốc độ video quay cảnh chị Triệu xoay người với tốc độ nhanh gấp 0,5 lần, chỉ ra đường thẳng giữa đốt sống ngực và thắt lưng. Đây là tư thế đòi hỏi nhiều năm luyện tập Pilates mới có thể duy trì. Người bình thường chỉ có thể có nếp gấp da thịt khi mặc cùng một kiểu. Khi máy quay phóng to cận cảnh xương đòn, bóng của hố xương đòn tạo thành hình thoi hoàn hảo, và các bình luận đồng loạt hiện lên dòng chữ, chứng nhận xương đòn có thẩm quyền. Thậm chí còn có những cơ sở làm đẹp y khoa đã tung ra, gói phục hồi lưng của chị Triệu, tuyên bố rằng họ có thể sử dụng súng siêu âm để tạo ra kết cấu giống cơ mặc dù họ ngay lập tức bị cư dân mạng chế giễu là bắt chước người khác mà không thành công. Những chi tiết thực tế hơn có thể được nhìn thấy qua những bức ảnh chưa qua chỉnh sửa về bữa tối được giới truyền thông công bố. Khóe hắt của Triệu Khiết có 2 lớp nếp nhăn mờ nhạt, cơ bụng của cô trông hơi chảy xệ dưới ống kính máy ảnh độ nét cao, nhưng những dấu vết này lại được cư dân mạng ca ngợi là bằng chứng của sức hút pháp lý. Một tài khoản giải trí uy tín đã viết bài phân tích, cấu trúc xương này là một chiến trường mà vẻ đẹp y học khó có thể chạm tới. 3 điểm tựa được tạo thành bởi cung gò má, góc hàm và sống mũi đảm bảo da thịt không bị xẹp xuống ngay cả khi chúng già đi. Trong bức ảnh chụp cận cảnh Givenchy, có thể thấy son môi của cô có màu hồng lì mềm mại, kết hợp với lớp nền nhung gần như vô hình với lớp phấn. Blogger làm đẹp đã khám phá ra công thức này chỉ sau một đêm, độ lấp lánh đến từ tinh chất axit hyaluronic, và điểm mấu chốt là hãy từ bỏ kem bắt sáng truyền thống và sử dụng xịt dưỡng ẩm để cố định lớp trang điểm. Mạng lưới bên ngoài cũng gây xôn xao. Phiên bản tiếng Pháp của Elle đã sử dụng bức ảnh thảm đỏ của Triệu Kiệt làm hình ảnh tiêu điểm của trang web và tiêu đề được dịch theo nghĩa đen là cuộc cách mạng nhung đen của phương Đông. Những cư dân mạng nước ngoài tinh mắt đã phóng to tai cô và phát hiện ra 3 chiếc khuyên tai kim cương đen mờ nhạt trong búi tóc của cô. Nhà tạo mẫu tóc sau đó xác nhận chiếc kẹp tóc này cũng được làm riêng. Những viên kim cương đính trên gỗ mun có trọng lượng dưới 0,3 carat. Mục đích là để che giấu nó. Tổng biên tập của Vogue Runway đã đăng một bức ảnh lên Instagram so sánh nó với bức ảnh hở lưng kinh điển của siêu mẫu Caroline Murphy năm 1999, kèm theo chú thích, so với sự công khai của thời kỳ Hoàng Kim, khoảng trống của thẩm mỹ phương Đông ngoạn mục hơn nhiều. Thật ra, điều này làm tôi nhớ đến tin tức giải trí trước đây, khi nhiều ngôi sao nữ cố tình theo đuổi phong cách hoàng gia khi về già. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh lại đi ngược lại, chọn phong cách phổ biến trong giới trẻ. Nhưng nếu nhìn kỹ, hôm đó vóc dáng của cô ấy rất đẹp, da dẻ săn chắc, động tác váy khi đi đứng trông khá tự nhiên, không giống như một số ngôi sao nữ cố gắng gượng ép, trông cứng nhắc. Sau đó, thương hiệu này đã đưa ra thông cáo cho biết sự kiện này đã mất 3 tháng để chuẩn bị và hơn 20 bộ trang phục đã được thiết kế riêng. Việc lựa chọn cuối cùng cho chiếc váy này chắc chắn mang một ý nghĩa sâu sắc, bởi không phải nữ diễn viên nào cũng có thể diện được kiểu váy hở lưng quá lố như vậy. Trong một cuộc phỏng vấn, giám đốc trang phục đã chia sẻ rằng đội ngũ của họ có một nhóm nghiên cứu về độ tuổi, chuyên phân tích các phong cách ăn mặc phù hợp với nghệ sĩ ở các độ tuổi khác nhau. Một người hâm mộ đã tính toán dữ liệu và phát hiện số lượt đọc chủ đề liên quan trên Weibo đêm đó vượt quá 100 triệu, nhưng 40% bình luận lại mang tính chất nghi vấn. Khán giả trẻ tuổi cho rằng diện mạo này thật tuyệt vời, trong khi cư dân mạng lớn tuổi lại cho rằng nó không phù hợp. Điều thú vị là, ngày hôm sau, nền tảng giao dịch hàng xa xỉ này cho thấy lượng người dùng nữ trên 30 tuổi tăng đáng kể, có thể họ bị vẻ ngoài của cô ấy thôi thúc mua sắm. Giờ đây, mọi người đang bàn tán liệu các thương hiệu cao cấp có bắt đầu dùng nữ diễn viên trung niên làm luật giao thông hay không. Suy cho cùng, nữ diễn viên trẻ vừa đắt đỏ vừa không đáng tin cậy, còn những nữ diễn viên có nền tảng cơ bản và được yêu thích như Triệu Lệ Dĩnh thì lại tiết kiệm chi phí hơn. Nhưng vấn đề là gu thẩm mỹ của khán giả ngày càng khắt khe, không biết lần sau họ sẽ nghĩ ra chiêu trò gì mới. Sau sự kiện, một cuộc họp nội bộ của các đồng nghiệp đã tiết lộ rằng sẽ có một sự điều chỉnh lớn trong chiến lược thảm đỏ năm tới. Không chỉ thiết kế trang phục, mà cả việc chọn độ tuổi diễn viên và màu sắc trang điểm cũng sẽ được lên kế hoạch một cách có hệ thống. Có vẻ như tác động của sự việc này khá lớn, suy cho cùng, cách ăn mặc của người nổi tiếng đã trở thành một phần của hành vi thương mại. Khán giả thích xem những màn trình diễn thú vị, thương hiệu cần dữ liệu, và nghệ sĩ cần sự hợp tác.
Còn việc họ có thể ăn mặc theo phong cách cá nhân hay không thì còn tùy thuộc vào may mắn và tinh thần đồng đội. Dù sao thì, thảm đỏ tiếp theo cũng sẽ lặp lại quy trình tương tự, và mọi người vẫn sẽ tranh cãi.